cho mọi người nha. Hôm nay em sẽ show cho mọi người thấy cái cảnh ở quê em nha. Ở quê này là gọi là lễ hội hát lăng cho mọi người. Mọi người thấy chưa, đây là đường đi vô cái lăng bà đó mọi người. Đường rất là chật nha, cho nên người ta đi bộ là chủ yếu nha mọi người. Đường ở trong này, cái lăng này nó nằm gần bờ biển đó, cho nên mình đi xuống rất là mát nha. Ở xa xa là những cái ngọn núi nhìn lên rất là đẹp nha mọi người. Núi này rất là trong lành nha. Ở đây mình có đi leo núi rồi mọi người thấy không? Bây giờ là chuẩn bị tới. Đó, chuẩn bị tới nè. Bán rất là nhiều trái cây nè, kem nè. Rồi bán rất là nhiều món ăn như là bún phở nè. Bán đồ chơi, cúc nướng nè. Ở dưới đây là người ta bán thêm là nước mía ngồi uống. Xung quanh là có mấy bãi biển, có thúng lòng người ta nuôi tôm đó mọi người. Có nhảy phao nè, đu ngựa, rồi bán mấy cái đồ ăn vặt, rồi bán trứng vịt lộn, nói chung là tất cả các món ăn nha. Lâu lâu mới có một lần cho nên mọi người tranh thủ xuống hát, xuống coi hát để ăn, để tận hưởng. Rồi mình quay sơ sơ là mình thấy có bán rất là nhiều đồ chơi chuột cho trẻ em nha mọi người. Ở đây bán có rất là nhiều đồ lưu niệm, vòng đeo tay, rồi mấy cái hộp đeo tay nha, rồi bán mấy cái đồ móc khó này, rồi mấy cái vòng để ghi chữ khách tình yêu á. Mấy bạn trẻ thường hay tới đây để mua lưu niệm, rồi trà chơi, nhảy phao, đu ngựa, rồi bán mấy cái trà sữa, rồi bánh tráng trộn, nói chung là tất cả mọi thứ đều có ở đây nha. Đây biển, đây là người ta cắm các thuyền thúng đó mọi người, thúng này để đi ra ngoài khơi đánh cá hoặc là nuôi trồng thủy sản đó mọi người. Ở quê em là mọi người thấy biển không, buổi chiều thì có mấy em nhỏ đi tắm biển rất là mát luôn nha. Đó, ở đây rất là đẹp, biển ở đây là tắm nước là bao trong sạch luôn nha mọi người. Xuống đường khác và về vài đường khác. Mình đang đi về để xem thử chị mình xuống tới đâu rồi nha. Lấy chim mà để làm kỷ niệm thế thì đâu. Yeah.
sẵn nha. Yeah, you
chỉ dành cho những bọn liễu yếu đạo đó. Ta đi không thể chết gì đâu. Đây là cảnh luôn. Tuy nó không biết nói, nhưng nó lại biết nghe. Đã từng cùng cả đống sống tái được. Nam